Chào các bạn, lại là Hà đây. Hôm nay, mình muốn giới thiệu đến các bạn bộ phim Kẻ sát nhân có gương mặt thiên thần. Cô bé Emma, 9 tuổi, đang nhìn một con mèo chới với trong đài phun nước qua cửa sổ phòng ngủ. Con bé bình thản đóng rèm, và tiếp tục công việc của mình mà không hề mảy may thương cảm cho chú mèo tội nghiệp. Emma sớm mất mẹ từ lâu, cô bé sống với người cha góa vợ tên là David. Cô ấy là học sinh xuất sắc và là một đứa trẻ ngoan trong mắt mọi người. Tuy nhiên, cô bé có vẻ kỳ lạ, không giống như những đứa trẻ khác. Trong khi các bạn học sợ hãi vì một con ong bắp cày xuất hiện trong lớp học, Emma dũng cảm cầm lấy một chiếc kính, chụp lấy nó một cách tài tình. Vào bữa sáng hôm đó, Emma nói với cha về tham vọng giành được giải thưởng ở trường. Khi cả hai đang trò chuyện, người dì đến thông báo đã tìm được người trông trẻ mới. Thì ra là người trông trẻ trước đây đã bị một tai nạn đáng tiếc. Lúc này, Emma chỉ cho cha mình con mèo đang nằm ở đài phun nước. Cha cô lập tức đưa chú mèo ra ngoài trong ánh nhìn lạnh lẽo của cô bé 9 tuổi. Đã không còn kịp, chú mèo đã chết. Sau khi phỏng vấn cô trông trẻ, Chloe, người cha quyết định thuê cô gái này chăm sóc Emma. Có vẻ như cô nàng cũng rất thích ông chủ. Đến trường, cô bé cố gắng làm nhiều việc tốt để được giáo viên ghi nhận. Emma cố tỏ ra tốt bụng để giành được giải thưởng của trường. Đêm đó, con bé tập cười trước gương, như các nữ minh tinh vẫn thường làm trước khi lên nhận giải thưởng. Hôm sau cũng là ngày trao giải. Cô cùng cha mình đến trường, gái nhỏ tin rằng mình sẽ được nhận phần thưởng cao quý. Bất ngờ thay, dù Emma đã dở mọi thủ đoạn, thằng bạn Milo đã nẫng tay trên phần thưởng của nàng. Cô không phục. Emma khẳng định với cha mình xứng đáng với giải thưởng đó hơn. Thấy cha không hài lòng về cách cư xử của mình, cô bé xin lỗi nhưng trong lòng ngầm dậy sóng. Khi không ai để ý, gái nhỏ dụ dỗ chim non Milo đi cùng mình ra vách núi đá gần trường. Con trai mà, cứ gái gọi là theo thôi. Con trai lúc nhỏ đã dạy gái, lớn lên càng dạy hơn. Khi cậu bé đang đứng gần vách đá, Emma tiến lại phía sau và... cậu bé phi thẳng lên bàn thờ ngắm con gà khỏa thân. Không thấy con mình, cha mẹ cậu bé đi tìm và hỏi thăm Emma. Cô gái nhỏ chối bay chối biếng về việc mình đã gặp Milo. Con không nhìn thấy cậu ấy. Đột nhiên, hai cô gái chạy từ đâu đến, kêu cứu. Tất cả phụ huynh chạy đến để xem, thì ra Milo đã rơi xuống vách đá và chết đuối trong đại dương. Đêm đó, cha đi công tác, Emma ở nhà với cô giữ trẻ mới của gia đình. Phát hiện Chloe đang lấy trộm một số loại thuốc trong phòng cha cô. Emma thỏa thuận rằng sẽ giữ bí mật cho Chloe với điều kiện chị gái phải làm mọi thứ mà cô bảo. Đầu tiên, đi lấy kem cho tôi ngay. Cô gái nhỏ lên giọng hách dịch. Cố tỏ vẻ phục tùng nhưng trong lòng cô trông trẻ đang không ngừng la hét. Ngày tưởng niệm Milo, các bạn đều đau buồn rất nhiều. Emma mặt không biến sắc. Cha cô nói chuyện với cha mẹ của Milo và phát hiện ra rằng huy chương của cậu đã biến mất. Có lẽ nó đã chìm dưới đáy đại dương. Nghe đến đây, cô bé bắt đầu khóc. Trông thật giả tạo. Khi họ trở về nhà, David lo lắng về hành vi của con gái mình. Ông xem qua các bức ảnh của ngày trao giải, và tìm thấy một số bức ảnh Emma đang nhìn chằm chằm vào Milo. Cha cô bắt đầu nghi ngờ con gái có liên quan đến cái chết của cậu bạn. Cuối ngày hôm đó, giáo viên của Emma cùng cảnh sát đến nhà. Cô giáo nói rằng có người đã nhìn thấy Emma đi cùng Milo ngày hôm đó. Cô bé nghe lén cuộc trò chuyện của họ. Cô ấy giả vờ va vào một cái bình, tự làm mình bị thương để ngăn người lớn nói chuyện. Thấy Emma bị thương, cô giáo và cảnh sát rời đi. Khi chăm sóc vết thương cho con gái, David hỏi con có ở cùng với bạn Milo trong vách đá hay không. Nhưng Emma phủ nhận, cô bé hét lên rằng cô giáo vu oan cho con. Cô ấy ghét con. Ngay sau đó, Emma đi dạo phố cùng cô giữ trẻ. Cả hai thấy cô giáo đến nhà cậu bạn Milo. Chloe nói lên mối nghi ngờ của mình với Emma. Chị gái đe dọa nếu mọi người biết Emma đã làm chuyện xấu xa này, họ sẽ tặng cô cái ghế điện. Điều này khiến Emma sợ hãi, nhưng cô ấy vẫn không thừa nhận mình đã làm bất cứ điều gì. Cuối ngày hôm đó, Chloe đang tìm Emma quanh nhà thì nhận thấy tổ ong vò vẽ trên trần nhà đã biến mất. Ở nơi khác, cô giáo lái xe rời khỏi nhà của Milo. Khi cô lái xe, một con ong bắp cày làm cô mất tập trung và gây ra tai nạn. Thì ra, cô học trò nhỏ đã lén đặt tổ ong ở đó để cố giết giáo viên của mình. Trở về nhà, Chloe tìm thấy huy chương của Milo dưới nệm của Emma. Cô ấy treo nó vào đèn trong tủ quần áo của David để Emma có thể bắt gặp. David đang ở trong phòng tắm của anh ấy, khi Emma đến phòng anh ấy và nhìn thấy huy chương. Cô ấy tắt đèn và giấu nó sau lưng, nhưng cha cô đã nhận ra. Khi cha cô tra hỏi, Emma nói cô lấy được nó như một chiến lợi phẩm vì thắng trò chơi từ Milo. David đưa con gái đến nhà của Milo để trả lại huy chương cho mẹ anh, và nhận được thông báo cô giáo đã chết trong một vụ tai nạn xe hơi, vì ong bắp cày. Emma bắt đầu khóc than vì sự ra đi của cô giáo. Tuy nhiên, trên đường về nhà, Emma dường như đã quên mất mình đã đau lòng như thế nào.
gái nhỏ lại vui tươi đòi nướng bánh quy với cô trông trẻ. Khi đang làm việc trong nhà ngoài, David nhận ra tổ ong vỏ vẽ đã biến mất. Anh nghi ngờ con gái mình có liên quan đến cái chết của giáo viên. Cha cô mang Emma đến gặp bác sĩ trị liệu, lạ thay bác sĩ vẫn khẳng định Emma giống như bao đứa trẻ bình thường khác. Cô bé lắm chiêu đánh lừa luôn cả bác sĩ tâm lý. Về nhà, cô giúp việc lả lơi trong phòng người cha với chiếc áo lót mỏng tang đầy khiêu khích. Xin lỗi, công việc của cô là trông trẻ chứ không phải trong phòng tôi. David yêu cầu cô gái lẳng lơ ra ngoài. Đến phòng Emma, cô giúp việc ám chỉ với cô gái nhỏ rằng cha cô đã yêu mình và không sớm thì muộn cô cũng sẽ là mẹ kế của Emma. Tức giận, Emma hét vào mặt cô ấy, đừng có mơ. Đêm đó, Emma hỏi cha rằng anh ấy có thích Chloe không khiến cha cô bối rối. Cô ấy tiết lộ rằng Chloe muốn trở thành mẹ kế của mình. Tuy nhiên, David có việc gấp, vì vậy anh ấy rời đi mà không kịp giải thích gì cho con gái. Một thời gian sau, Chloe nghe thấy một tiếng ồn khi cô ấy đang xem TV. Cô đi tìm Emma, nhưng không tìm thấy gái nhỏ ở đâu cả. Cô nhìn ra ngôi nhà qua cửa sổ và thấy một bóng người ở đó. Chloe đi ra ngoài để xem xét. Khi cô quay vào nhà, cánh cửa đóng sầm lại. Cô ấy cố gắng mở nó ra nhưng có vẻ như nó đã bị khóa từ bên ngoài. Ngay sau đó một đám cháy bắt đầu lan rộng trên sàn nhà. Chloe nhìn thấy Emma đang quan sát cô qua cửa sổ. Cô ấy cố gắng tấn công Emma nhưng ngọn lửa đã thiêu rụi cô ta. Khi David trở về, các nhân viên cứu hỏa và nhân viên y tế báo với anh ấy về cái chết của người trông trẻ. Emma đã được đưa đến nhà của một quan chức. Cha cô đến đón cô bé về nhà. Đêm đó, David đến phòng của Emma. Ngồi xuống trước mặt con gái, anh âu yếm hỏi cô có làm tổn thương Milo không. Cha đảm bảo với con rằng cha luôn đứng về phía con, với điều kiện con phải nói cho cha biết sự thật. Emma cuối cùng cũng thừa nhận rằng cô đã đẩy Milo ra khỏi vách đá. Không chỉ có vậy, cô đã đẩy người giúp việc cũ xuống cầu thang vì bà ấy dám nắm tay cô. Cái chết của cô giáo và Chloe đều do cô bé làm. Quá kinh hoàng, David không thể tin được rằng đứa con gái nhỏ của mình lại có thể phạm những tội ác kinh khủng như vậy. Sáng hôm sau, cảnh sát trưởng thị trấn gọi cho David và nói rằng anh ta muốn gặp Emma. Tuy nhiên, David viện cớ cô ấy bị ốm. Sau đó anh đưa cô đến ngôi nhà ven hồ của họ. Cuối ngày hôm đó, cảnh sát trưởng gọi lại cho David để thông báo rằng ngọn lửa đã được cố tình đốt bởi ai đó, nhưng họ không biết là ai. Nhìn thấy con gái mình có thể bị bắt, anh rất lo lắng. Ngày hôm sau, khi David đang ngủ, Emma vào phòng và hôn anh. Cô đóng tất cả các cửa sổ và bật tất cả các bếp gas để tìm cách giết cha mình. Emma sau đó đi đến hồ và ở lại đó. Ngay khi thức dậy, David ngửi thấy mùi khí đốt trong nhà. Anh nhanh chóng mở cửa sổ và tắt bếp. Anh ta nhìn thấy Emma bên ngoài hồ và nhận ra con gái đang cố gắng giết mình. Thì ra, Emma muốn cha mình biến mất để cô ấy dọn đến ở cùng dì cô, người mà cô cho rằng sẽ thích cô hơn cha cô. Sững sờ nghe câu trả lời của con gái, David lặng lẽ nắm tay cô về nhà. Đêm đó, ông nghiền nhỏ thuốc và mang cho con gái một cốc sữa nóng. Hai người uống sữa cùng nhau và David đưa cô đi ngủ. Khi trở về phòng, anh gọi cho người dì và kể cho cô nghe mọi thứ về những việc làm sai trái của Emma, nhưng cô không tin anh. Anh xin lỗi. Anh không còn lựa chọn nào khác. Hóa ra là David đã thêm ma túy vào sữa nóng. Đêm đó, cô gái nhỏ vào phòng cha với một khẩu súng. Cô ấy bóp cò nhưng bắn trượt, làm viên đạn rơi xuống gối bên cạnh David. Tiếng động đánh thức người cha dậy. Anh hỏi cô làm thế nào cô vẫn còn sống. Emma trả lời rằng cô ấy đã đổi sô-cô-la nóng của mình. Thấy cô sắp giết mình, David lao tới giật khẩu súng trên tay cô. Emma nhanh chóng lấy điện thoại và gọi cảnh sát. Người quản gia thấy David chĩa súng vào Emma, anh ta đã nhắm vào David và nổ súng. Kết phim, cô bé thâm hiểm ôm dì của mình vào lòng và nở nụ cười khẩy ma mị, như cáo săn mồi. Hà mong là các bạn sẽ thích bộ phim này. Đừng ngần ngại cho Hà một like và đăng ký để ủng cho kênh của mình nhé. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn.